niềm vui thăng tiến. Này ta sẽ quyến rũ nó, đưa nó vào sa mạc để cùng nó thổ lộ tâm tình. Suy niệm. Ngay sau khi có nghị định thiết lập, cha Giuse đã cho 12 chị vào nhà tập theo giáo luật. Chị Anna Phú, chị Anna Huỳnh Thị Trung, chị Madalena Trần Thị Thanh, chị Anna Phan Thị Chiêm, chị Anne Nguyễn Thị Nghiên, chị Anna Lê Thị Nhẫn, chị Maria Nguyễn Thị Điều, chị Lucia Trần Thị Huột, chị Marta Trần Thị Bông, chị Joanna Hồ Thị Vững, chị Madalena Trần Thị Lự và chị Mai. Đây là lớp nhà tập đầu tiên của hội dòng. Quý chị dành nhiều thời gian để sống thân mật với Chúa hơn. Không có giai đoạn nào trong đời tu tươi đẹp và hạnh phúc hơn giai đoạn này. Cơm áo gạo tiền không phải là mối bận tâm của quý chị nữa. Quý chị được xem như những thiên thần suốt ngày kinh nguyện, ca tụng, ngợi khen Chúa, lắng nghe và suy niệm lời Chúa. Chị em trong hội dòng thường gọi quý chị trong giai đoạn này là kho tàng thánh thiêng của hội dòng. Mời bạn, bạn đã, đang và sẽ trải qua giai đoạn này. Nếu bạn đã trải qua thì hãy dành vài phút trong ngày để cảm nghiệm dư âm của những ngày tháng thiết thân với Chúa. Tiếp tục lấy đó làm sức mạnh vươn lên trong đời tu. Nếu bạn đang trong giai đoạn đó thì hãy tận hưởng và đừng để nó qua đi một giây phút nào không sinh ân sủng cho bạn. Nếu bạn chưa đến giai đoạn này thì hy vọng đó sẽ là động lực làm bạn nao nức muốn tiến lên nhiều hơn. Quyết tâm sống. Dành nhiều thời gian trong ngày để sống thiết thân với Chúa, lắng nghe Chúa và mau mắn thi hành lời mời gọi của Chúa. Cầu nguyện. Lạy Chúa, cảm ơn Chúa luôn yêu thương và quyến rũ chị em chúng con, để đời thánh hiến của chúng con mãi mãi nhờ động lực của tình yêu Chúa mà không ngừng tiến lên trên con đường trọn lành của ơn gọi tận hiến cho Chúa. Xin cho chúng con luôn vui tươi hạnh phúc ở lại bên Chúa và sống luôn trong Chúa. Amen. Bọt bèo, bọt bèo đã thành muôn hoa. Nhớ tình thương Chúa hải hà. Trong bàn tay Chúa đoàn con hoa trong sắc ngàn hương, viếng thăm anh em mọi nhà, tỏa lan tình Chúa giữa đời. Tháng năm qua, ôi tháng năm qua trong vòng tay cha, dưới yêu thương ơn nguồn mưa xa, ơn thánh cha ban dư tràn. Đoàn con nô thoa ơn ngàn, một đời hạnh phúc chứa chan, tình con lớn rộng thanh thang. Sáng thân con đây, sáng thân con dâng tròn cho cha, chỉ tâm con nay thuộc về cha. Từ đây